Giữa không gian mênh mông của Savannah châu Phi, nơi nắng gắt, thiêu đốt mặt đất và sự sống luôn bị thử thách đến tận cùng, một cuộc chiến sinh tồn khốc liệt đang diễn ra mỗi ngày. Tại đây, từng loài động vật, từ những kẻ săn mồi mạnh mẽ cho đến các con mồi yếu ớt, đều phải chiến đấu không ngừng để giành lấy sự sống. Trong hành trình này, chúng ta sẽ theo dõi những khoảnh khắc đầy kịch tính, những cuộc rượt đuổi nghẹt thở, những cuộc đấu trí sinh tử và cả những chiến lược sinh tồn tinh tế mà tự nhiên đã ban tặng. Hãy cùng khám phá vẻ đẹp hoang dã nhưng tàn khốc của Savannah, nơi chỉ những sinh vật mạnh nhất, nhanh nhất và kiên cường nhất mới có thể tồn tại. Chào mừng đến với Savannah châu Phi, cuộc chiến sinh tồn. Bình minh trên thảo nguyên châu Phi không phải là khởi đầu của hòa bình, mà là lời cảnh báo đầu tiên của ngày mới. Khi những tia nắng đầu tiên lướt qua mặt đất khô cằn, mọi sinh vật bắt đầu một cuộc đua khác với thời gian, nơi sự sống còn được đo bằng hơi thở. Dưới cái nắng gay gắt của thảo nguyên châu Phi, trong khi hầu hết các loài thú săn mồi khác nghỉ ngơi trong bóng râm, một sinh vật di chuyển lặng lẽ, không phát ra tiếng động hay để lại dấu vết. Báo hoa mai Panthera pardus, kẻ săn mồi cô độc và bí ẩn nhất trong số các loài mèo lớn. Trên cành cao của một cây keo cổ thụ, một con báo hoa mai nằm bất động, bộ lông vàng óng điểm xuyết, những bông hoa hồng đen hòa quyện, hoàn hảo với ánh nắng mặt trời xuyên qua những tán lá. Vẻ ngoài thanh thản ấy che giấu một sinh vật được sinh ra để giết chóc. Cơ thể nó nhỏ gọn nhưng vạm vỡ, tứ chi nhanh nhẹn, móng vuốt sắc nhọn và có thể co lại để giữ được độ sắc bén khi săn mồi. Bộ hàm khỏe mạnh, khứu giác nhạy bén, và trên hết, đôi mắt có khả năng nhìn rõ trong điều kiện ánh sáng yếu, khiến nó trở thành một kẻ săn mồi thầm lặng và nguy hiểm. Không giống như sư tử sống theo bầy đàn hay báo Gepa săn mồi có chiến lược, báo hoa mai chọn cách sống đơn độc. Mỗi con báo cái cai quản lãnh thổ riêng của mình, trải dài hàng chục km vuông, nơi nó săn mồi, nghỉ ngơi và nuôi dạy con hoàn toàn một mình. Dưới một bụi cây rậm rạp, không xa, báo mẹ đã giấu kho báu quý giá nhất của mình. Những đứa con mới được 1 tuần tuổi. Với thân hình nhỏ bé, bộ lông vẫn còn phủ đầy lông tơ, và những đốm trên cơ thể gần như không nhìn thấy được, chúng hoàn toàn phụ thuộc vào mẹ. Với đôi mắt to, những bước đi vụng về và bản năng săn mồi vẫn đang phát triển, chúng dễ dàng trở thành con mồi và bị phát hiện. Trong vài tháng đầu đời, báo con không bao giờ rời khỏi hang. Mỗi ngày, mẹ chúng đều rời đi, bỏ mặc chúng tự xoay sở, yên lặng và vô hình. Sự bảo vệ duy nhất của chúng nằm ở lớp ngụy trang hoàn hảo và sự trở về đúng lúc của mẹ.
Giờ đây, khi mặt trời lên đến đỉnh điểm, báo mẹ cảm nhận được thời điểm đã chín mùi. Nó trèo xuống khỏi cây, thân hình nhanh nhẹn lướt qua bụi rậm mà không làm xáo trộn một ngọn cỏ nào. Phía trước, một đàn linh dương đang gặm cỏ một cách yên bình. Chúng là loài động vật nhanh nhẹn, có khả năng nhảy xa gần 10 mét khi chạy trốn, với thính giác và thị lực cực kỳ nhạy bén. Chỉ cần một bước hụt, mọi nỗ lực sẽ trở nên vô ích. Báo mẹ hạ thấp thân mình xuống đất. Bàn chân của nó mềm mại như miếng đệm cao su, yên lặng. Mỗi bước đi đều được tính toán kỹ lưỡng. Nó chọn con mồi, một con linh dương non lạc đàn. Gió thuận chiều. Không hề có báo động nào được kích hoạt. Rồi trong khoảnh khắc, một xung lực đàn hồi bật ra từ mặt đất. Toàn bộ sức mạnh tập trung vào tốc độ và độ chính xác. Linh dương hoảng sợ quay đầu bỏ chạy, nhưng đã quá muộn. Một cú vồ của nó, rồi một cú cắn chí mạng vào cổ họng. Mọi chuyện kết thúc chỉ trong vài giây. Báo mẹ nhanh chóng kéo con mồi lên một cái cây gần đó, và nhờ khả năng leo trèo điêu luyện, nó kéo xác con mồi lên cao ngoài tầm với của bầy sói và sư tử. Trên ngọn cây, nó ăn phần đầu tiên và giữ lại phần còn lại để mang về cho đàn con. Trở về thảo nguyên, nơi đàn con đang chờ đợi, nó phát ra một âm thanh nhẹ nhàng, vừa như tiếng gọi, vừa như tiếng thì thầm an ủi. Một chú báo còn thò đầu ra và cọ vào chân mình, vẫn vụng về nhưng an toàn. Dưới cái nắng gay gắt của thảo nguyên, báo mẹ không bao giờ phá vỡ sự yên lặng của mình. Cô ấy vẫn là một cái bóng di chuyển trên những vùng đất khắc nghiệt. Và hơn thế nữa, cô ấy là một người mẹ đơn độc nhưng kiên cường, nuôi dạy thế hệ tiếp theo bằng kỹ năng, bản năng và lòng tận tụy không lay chuyển. Giữa lớp bụi mịn bốc lên từ mặt đất nứt nẻ, một âm thanh quen thuộc vang vọng khắp thảo nguyên. Những bước chân đồng bộ, một tiếng thì thầm nhẹ nhàng như tiếng huýt sáo. Như một cơn lốc có tổ chức, loài chó hoang châu Felicia lao về phía trước với tốc độ và mục đích rõ ràng. Nhưng đằng sau vẻ ngoài kỷ luật của chúng là một xã hội nơi sự chia sẻ và chăm sóc con non vượt trội hơn bất kỳ loài săn mồi nào khác. Chó hoang châu Phi có bộ lông đốm đặc trưng, không có hai cá thể nào giống hệt nhau, giống như những bức tranh trừu tượng do thiên nhiên tạo ra. Đôi tai lớn hình lá giúp chúng tản nhiệt và tăng cường thính giác, biến chúng thành những chiến binh của thảo nguyên.
Nhưng điều thực sự khiến chúng khác biệt không phải là nanh vuốt hay tốc độ, mà là tinh thần đồng đội gần như tuyệt đối của chúng. Một đàn chó hoang châu Phi có thể lên tới 20 cá thể, đôi khi còn nhiều hơn. Trong số chúng chỉ có một cặp sinh sản, con đực đầu đàn và con cái đầu đàn, nhưng cả đàn đều chăm sóc đàn con. Đó là một kiểu gia đình mở rộng, trong đó mỗi thành viên đều là người bảo vệ. Trong một hang nhỏ ở bìa bụi rậm, được che chắn khỏi ánh nắng gay gắt, một đàn chó con chỉ mới vài ngày tuổi và vừa mới mở mắt, nằm co ro bên nhau. Ngủ ngon lành dưới sự trông nom của một con cái non, không phải mẹ ruột của chúng, mà là một bảo mẫu do đàn chỉ định. Mỗi ngày, những con trưởng thành thay phiên nhau ra ngoài săn mồi. Với chiến thuật săn mồi phối hợp và sự hợp tác, chó hoang châu Phi có tỷ lệ săn mồi thành công cao nhất trong số tất cả các loài ăn thịt, lên tới 80%, vượt xa sư tử và báo. Khi chúng trở về với thịt, điều đầu tiên chúng làm không phải là ăn, mà là nôn miếng thịt đã nhai ra cho đàn con, một hành động chăm sóc tập thể đáng chú ý. Bất kỳ con trưởng thành nào trong đàn cũng có thể cho chó con ăn theo cách này, bất kể mối quan hệ của chúng. Trên nền đất khô cằn nứt nẻ, đàn chó con rượt đuổi nhau, chơi đùa dưới sự giám sát của các chú, các dì trong đàn. Và khi nghe thấy tiếng gọi từ xa, cả đàn ngay lập tức tập hợp lại, di chuyển đồng bộ như một sức mạnh đồng bộ đang tiến lên trong tự nhiên, nơi bản năng sinh tồn thường gắn liền với sự cạnh tranh và cô độc. Chó hoang châu Phi là bằng chứng cho thấy sức mạnh thực sự nằm ở sự chăm sóc lẫn nhau. Và việc nuôi dạy một thế hệ mới không phải là nhiệm vụ của riêng một cá nhân, mà là trách nhiệm của cả một cộng đồng. Trên thảo nguyên cháy nắng, một bóng hình mảnh khảnh di chuyển trong màn sương mỏng. Báo Jepa, Acinonyx Eupatos, loài động vật có vú trên cạn nhanh nhất hành tinh. Với thân hình dài, mảnh khảnh, ngực rộng, chân thon và móng vuốt không thể co lại, nó là hiện thân của tốc độ. Chạy nước rút trong 4 giây có thể đẩy nó lên hơn 100 km/h, đủ để hạ gục bất kỳ con linh dương nào trong tầm mắt. Nhưng hôm nay, báo Jepa mẹ không săn mồi vì đói. Nó đang săn lùng đàn con của mình. Dưới bóng râm của một bụi cao thấp, ba chú báo con nằm đó, mới chỉ 3 tháng tuổi. Bộ lông của chúng lốm đốm. Mỗi ngày là một thử thách, không chỉ để sinh tồn, mà còn để học hỏi, để trở thành những thợ săn thực thụ. Báo mẹ không bao giờ đi xa khỏi hang.
Chỉ trong một buổi sáng, nó phải rình rập, giết chết và quay trở lại trước khi mặt trời lên quá cao. Trước khi gà mái, sư tử hay đại bàng phát hiện ra hang, gió đổi hướng và nó dừng lại. Trước mặt nó là một đàn linh dương Thompson. Chúng chưa phát hiện ra sự hiện diện của nó. Nó khom người thấp xuống với mỗi bước chân nhẹ như lông hồng. Tai vểnh lên. Mắt nó dán chặt vào một mục tiêu. Một con linh dương non đã lạc khỏi đàn. Khoảnh khắc ấy đã đến, báo mẹ nhảy ra khỏi cỏ như một mũi tên sống. Bụi bay mù mịt. Một tiếng kêu ngắn ngủi. Cuộc săn kết thúc trong vài giây. Với sự thận trọng tuyệt đối, cô mang con mồi trở về hang, đầu ngẩng cao và đôi tai luôn cảnh giác với những âm thanh nhỏ nhất. Ngay cả một tiếng thì thầm nhỏ cũng có thể báo hiệu một con ngỗng đã đánh hơi thấy. Nhưng hôm nay thảo nguyên thật yên tĩnh. Trở về với đàn con, cô đặt con mồi xuống đất. Ba con báo ghê bà non lao về phía con mồi, vẫn còn vụng về trong những cú đớp. Nhưng thảo nguyên chưa bao giờ thực sự an toàn. Ngay cả một bữa ăn cũng có thể bị một đàn ngỗng cướp mất nếu chúng không may bị đánh hơi trúng. Trong tự nhiên, nơi mọi âm thanh đều có thể báo hiệu nguy hiểm, tốc độ không chỉ là một kỹ năng. Nó là một sợi dây cứu sinh. Và tình mẫu tử chính là điều khiến tốc độ đó không thể ngăn cản. Khắp thảo nguyên, mặt đất rung chuyển dưới bàn chân của những gã khổng lồ hiền lành. Đó là một đàn voi châu Phi, Loxodonta africana, loài động vật có vú trên cạn lớn nhất trong thế giới động vật. Nhưng đừng để kích thước của chúng đánh lừa bạn. Trong tự nhiên, to lớn không có nghĩa là an toàn. Đặc biệt là khi bạn là một chú voi con. Một chú voi sơ sinh nặng gần 100 kg. Nó vẫn còn loạng choạng trên đôi chân của mình. Nó chưa biết cách sử dụng voi. Tai của nó vẫn chưa biết xòe ra. Mọi thứ dường như kỳ lạ và đáng sợ đối với nó.
Và trong khoảnh khắc yếu đuối đó, thế giới bên ngoài đã chờ đợi. Voi con là con mồi hoàn hảo cho sư tử, báo và thậm chí cá sấu nếu chúng đến quá gần sông. Nhưng thiên nhiên đã ban tặng cho chúng một món quà quý giá, sự đoàn kết. Bầy voi được dẫn dắt bởi một con voi cái giàu kinh nghiệm. Voi đầu đàn, người theo dõi các tuyến đường di cư, các hố nước bí mật trong mùa khô và các chiến lược đối phó với kẻ thù. Xung quanh voi con là một pháo đài sống. Các chị em dì và bà, tất cả đều sẵn sàng bao quanh nó và tạo thành một bức tường xám đồ sộ để bảo vệ sinh linh nhỏ bé bên trong. Dưới cái nóng như thiêu đốt của buổi trưa, đàn sư tử dừng lại nghỉ ngơi gần một lùm cây râm mát. Không khí yên tĩnh bỗng chốc bị phá vỡ. Từ xa, một đàn sư tử cái lặng lẽ tiến đến. Chúng di chuyển theo đội hình lưỡi liềm, phối hợp nhịp nhàng như những chiến binh được huấn luyện. Mắt chúng dán chặt vào con non nhỏ nhất. Voi mẹ là con đầu tiên nhận thấy mối đe dọa. Nó gầm lên một tiếng trầm, dài, không quá lớn, nhưng đủ để đóng băng mọi thành viên trong đàn. Bức tường sống hình thành ngay lập tức. Những con sư tử lớn hơn đứng sau con non, tay vểnh lên và vòi cong lại. Voi mẹ bước tới, đầu cúi xuống sẵn sàng. Những con sư tử cái dừng lại. Liệu chúng có biết cái giá phải trả nếu chỉ bước thêm vài bước nữa không? Những con sư tử cái bỏ cuộc và rút lui. Và khi nguy hiểm đã qua, sư tử mẹ quay lại bên con non của mình và nhẹ nhàng chạm voi vào trán nó, như thể muốn nói, mẹ vẫn ở đây. Bản năng làm mẹ của voi không chỉ giới hạn ở việc chăm sóc, mà còn bao gồm cả việc phòng thủ có tổ chức. Mỗi bước chân, mỗi tiếng gọi. Mỗi vòng tròn bảo vệ đều là minh chứng cho một xã hội mà việc bảo vệ con non là sợi dây liên kết bền chặt nhất. Và chính thiên chức làm mẹ, chứ không phải nành vuốt hay kích thước, mới là vũ khí lợi hại nhất của những gã khổng lồ hiền lành này. Dưới cái nắng gay gắt của thảo nguyên, một con sư tử cái nằm bất động dưới bóng cây thấp. 3 con sư tử con nằm co ro bên cạnh, ngủ ngon lành theo nhịp thở của mẹ. Chúng chỉ mới vài tuần tuổi. Chúng rất yếu ớt, mắt chưa mở hẳn và hoàn toàn phụ thuộc vào sự bảo vệ của mẹ. Sư tử là loài mèo lớn duy nhất sống theo bầy đàn. Nhưng khi sinh con, sư tử cái luôn tách khỏi đàn trong những tuần đầu tiên để che chở cho con khỏi những kẻ săn mồi, sói, báo, và thậm chí cả sư tử đực không phải là cha. Nếu một con sư tử đực
mới lên nắm quyền kiểm soát đàn, nó sẽ tìm kiếm và giết chết tất cả những con sư tử còn hiện có để buộc sư tử cái động dục trở lại. Vào lúc đó, sư tử cái trở thành một người bảo vệ kiên cường, sẵn sàng chiến đấu với đồng loại để bảo vệ mạng sống của đàn con. Khi đàn con đủ khỏe mạnh, sư tử cái sẽ đưa chúng trở về đàn. Từ đó trở đi, tất cả các con cái trong đàn đều giúp đỡ chăm sóc chúng, cho con bú, giữ ấm cho chúng và thay phiên nhau canh gác. Một cộng đồng sư tử mẹ gắn kết bởi máu mủ và bản năng. Sư tử cái không chỉ là một thợ săn mà còn nuôi dưỡng, bảo vệ và dạy dỗ thế hệ tương lai của thế giới hoang dã. Bên trong nàng ẩn chứa sức mạnh, chiến lược và một trái tim kiên cường. Trên khắp những cánh đồng bất tận của thảo nguyên châu Phi, nơi mặt trời tắm mình trong đất và mỗi cơn gió mang theo mùi máu, bụi bặm và sự sinh tồn, những câu chuyện được kể lại mỗi ngày, lặng lẽ nhưng dữ dội. Đó không phải là những câu chuyện về những trận chiến hào hùng hay khoảnh khắc thống trị, mà là những cuộc đấu tranh chậm rãi và gian khổ để nuôi dưỡng sự sống mong manh giữa vòng xoáy của cái chết. Từ cuộc tấn công chớp nhoáng của một con báo mẹ đơn độc hy sinh thức ăn để xua đuổi những kẻ săn mồi khỏi hang ổ của mình. Từ vòng tròn bất khả xâm phạm của một đàn voi khổng lồ, nơi mỗi cá thể, dù già hay trẻ, đều sẵn sàng tạo thành một pháo đài sống để bảo vệ một con voi còn mới sinh yếu ớt. Từ bóng tối len lỏi qua ánh nắng, một con báo mẹ mang những miếng thịt đến những cành cây cao khuất nẻo của thế giới, chỉ dành riêng cho đứa con đơn độc đang kiên nhẫn chờ đợi sự trở về. Từ sự thống nhất tuyệt đối của một bầy chó hoang châu Phi, nơi không có con của tôi, chỉ có con của chúng ta. Ngay cả ánh mắt dữ dội và những bước chân kiên quyết của một con sư tử cái đối mặt với những kẻ thù to lớn hơn mình rất nhiều, chỉ để cướp đi thêm một ngày sống cho đứa con yếu ớt của mình. Tất cả những hình ảnh này không chỉ là bản năng. Chúng là tình mẫu tử, một ngôn ngữ vĩnh cửu mà muôn loài đều thấu hiểu. Trong một thế giới mà cái chết rình rập khắp nơi, nơi kẻ mạnh nhất không phải lúc nào cũng sống sót, điều phi thường nhất không phải là móng vuốt hay tốc độ. Nó nằm ở sự kiên nhẫn, hy sinh và một tình yêu thầm lặng không lời. Đây là cách các loài vật hoang dã tiếp tục cuộc sống. Không phải bằng chinh phục, mà bằng sự chăm sóc. Không phải bằng sức mạnh, mà bằng lòng trắc ẩn. Ở một nơi được coi là một trong những nơi khắc nghiệt nhất trên trái đất, tình mẫu tử trở thành vũ khí mạnh mẽ và bền bỉ nhất. Và trong mỗi bước chạy nước rút, mỗi cú nhảy, mỗi cú liếm nhẹ nhàng hay tiếng gầm vang dội đều có một lời tuyên bố thầm lặng.